Thiền Châu. Ghé coi thử đi, ghé coi thử đi. Làm ơn cho qua, làm ơn cho qua đây. Rau cải đây. Ghé vô lửa đây. Mua vô. Ghé coi thử đi, ghé coi thử đi. Lão già, mình tới Thiền Châu rồi nghe không? Bánh nướng đây, ghé vô. Tìm một khách điếm nghỉ tạm đi. Lão già, bộ không tới là nhà phủ hả? Không, bổn phủ không muốn làm kinh động quan phủ, tránh làm lỡ chuyện. Dạ. Con gái của mẹ bác khổ quá. Dạng gì con chết thảm quá. Nhưng mà đừng có như vậy mà. Nhưng mà mình tới đây đi. Ta Nhưng muốn mà con gái của ta. Chứ đại nhân sẽ đòi lại công bằng cho bà mà. Bà bình tĩnh đi. Nhưng mà như vậy mà. Nhưng mà Dạ phải làm chủ cho ta. Phải giải quyết cho ta. Nhưng mà Về phủ đi. Nhưng mà bà nén đau thương đi. Đi về thôi. Về phủ thôi. Thì ra người chết là nha hoàn Nhạn Nhi trong phủ của Tiêu Huyền Phong, Tiêu đại tướng quân. Bổn phủ mới tới Thiền Châu thì xảy ra án mạng. Xem ra chuyến đi này không được thuận lợi. Triển hộ vệ, ngươi có dò hỏi được tri phủ Dương Húc Xương Dương đại nhân điều tra vụ án thế nào? Còn về hung thủ có manh mối gì không? Bẩm đại nhân, nghe Dương tri phủ nói Nhạn Nhi nhảy sông tự sát, kết thúc vụ án. Công tôn tiên sinh, đại nhân, lấy danh thiếp của bổn phủ đưa tới cho Dương tri phủ, mời ông ta tới đây. dạ. Khách điếm Tứ Châu. Tri phủ Thiền Châu Dương Húc Xương bái kiến Bao đại nhân. Dương đại nhân miễn lễ. Bao đại nhân quyền cao chức trọng, sao có thể ở trong khách điếm sơ sài này? Hạ quan sẽ về cho người tới đây đón Bao đại nhân hồi phủ nha, nghỉ ngơi mới đúng chứ. Dương đại nhân có biết lần này bổn phủ tới phủ Thiền Châu vì chuyện gì hay không? Hạ quan rửa tay lắng nghe. Thiền Châu là một địa danh nằm ở biên cảnh giữa Đại Tống và nước Liêu. Vì vậy, Quyền Lộc nằm ở đông bắc Thiền Châu và Đức Lạc nằm ở phía tây bắc, là hai nơi phòng thủ quan trọng. Nếu phòng thủ vững chắc, quân Liêu sẽ không dám đánh ta. Nhưng mà Tiêu Huyền Phong Tiêu tướng quân trú đóng ở Quyền Lộc với Hàn Huy Diễn Hàn tướng quân trú đóng ở Đức Lạc, lại vì hai đời ân oán mà không qua lại, thù hận sâu nặng, sợ là sẽ ảnh hưởng tới trọng trách trấn thủ biên cương của họ. Lần này bổn phủ tới là để tìm cách hóa giải ân oán giữa họ. Nhiệm vụ này chưa hoàn thành thì không nên đánh rắn động cỏ, nên phải ở tạm nơi này. Bao đại nhân thật là thấu tình đạt lý, yêu nước thương dân, hạ quan khâm phục không thôi. Nhưng mà ân oán với hai nhà Tiêu Hàn này không dễ hòa giải như đại nhân nghĩ đâu. Nhất là sau khi xảy ra vụ án mạng nha hoàn của Tiêu gia. Bổn phủ đang định hỏi ông về cái chết của Nhạn Nhi, ông có ý kiến gì không? Hai nhà Tiêu Hàn đều nói bên kia là hung thủ. Hạ quan không muốn mọi chuyện phức tạp nên quyết định là nhảy sông tự sát kết thúc vụ án. Còn chưa thẩm tra, chân tướng chưa rõ liền kết án qua loa đâu phải là cách xử án. Bổn phủ ra lệnh sáng mai lập tức mở quan tài nghiệm thi. Hạ quan tuân lệnh. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Chỉ có vậy thôi à? Đúng vậy. Ông nói là Nhạn Nhi không phải là chết đuối à? Cái này... Bẩm đại nhân, lục phủ ngũ tạng của Nhạn Nhi cô nương bể nát là do nội lực gây ra. Xem ra hung thủ có võ công không tầm thường. Học trò dựa theo báo cáo nghiệm thi phán đoán, Nhạn Nhi cô nương khi còn sống bị người ta cưỡng bức, vậy là cưỡng bức rồi giết hại. Hả? Hạ quan thất trách, hạ quan đáng chết. Bổn phủ biết ông bị kẹp giữa hai nhà Tiêu Hàn, đúng là có chỗ khó xử nên không truy cứu. Nhưng mà từ bây giờ trở đi, lệnh cho ông điều tra kỹ lưỡng, xét xử đàng hoàng, nhanh chóng bắt hung thủ về quy án, trả cho bá tánh Thiền Châu một cuộc sống bình yên. Hạ quan tuân lệnh. Có điều... Có chuyện gì? Đại hội tỷ võ mỗi năm một lần trong thành Thiền Châu cũng sắp tới ngày tổ chức rồi. Mà hai nhà Tiêu Hàn chắc chắn là phải tranh đấu tới chết thì thôi.
Đại hội tỷ võ à? Dạ phải. Đây là cách mà hạ quan nghĩ ra để ngăn cản hai nhà đó đánh lén nhau. Mỗi năm bên nào thắng trận tỷ võ sẽ nhận được bản hiệu Chiến Châu đệ nhất gia. Bên còn lại phải tâm phục khẩu phục. Hai bên không được phép tranh đấu ở bên ngoài đại hội này. Cách này đã được thực hiện nhiều năm, cũng còn hiệu quả đó. Đại nhân, danh tiếng của Dương Tri Phủ đó coi như không tệ. Nhưng mà do bị hai nhà Tiêu Hàn kia chèn ép quá đáng nên mới có vẻ nhu nhược. Điều này khó trách. Đó là vì ông ta bị kẹp giữa hai võ tướng mà. Nếu như Dương Húc Xương này không có mấy phần trí tuệ thì đã không thể ngồi vững ở Phổ Thiền Châu rồi. Triển hộ vệ thì sao? Vụ án của Nhạn Nhi tới nay vẫn chưa tiến triển. Sợ là sẽ khó mà phá được. Không được. Nếu như bổn phủ đã gặp được án này thì nhất định phải điều tra cho rõ ràng. Nếu không thì đã trái với mục đích mà bổn phủ thay hoàng thượng đi tuần rồi. Dạ, thuộc hạ sẽ tiếp tục. Theo khẩu cung của Dư Mama, ngày xảy ra vụ án, bà ta không ra khỏi cửa và cũng không thấy con gái gặp gỡ bất cứ người nào khác. Dương đại nhân thấy thế nào? Trên giới Tiêu Phủ á, để có thể làm chứng cho Dương Mama. Theo hạ quan phán đoán thì tình mẫu tử với Dương Mama và Nhạn Nhi sâu nặng, sẽ không có chuyện ra tay sát hại con gái ruột đâu. Theo khẩu cung của Hàng Đại Thuận thì vào cái ngày xảy ra vụ án, cậu ta có hẹn với Nhạn Nhi ở đầu cầu gãy ngoại thành phía Bắc. Cậu ta chờ Nhạn Nhi tới 5 canh giờ nhưng không thấy người. Dương đại nhân, theo ý ông thì chuyện này là sao? Hàng Đại Thuận này với Nhạn Nhi cũng có tình cảm rất là sâu nặng đó, nhưng không được quang minh chính đại qua lại với nhau. Hai người lén hẹn riêng ở một nơi hoang vắng cũng là chuyện có thể xảy ra. Nhưng mà cầu gãy đó nằm ở nơi vắng vẻ, không có bóng người, cũng không có nhân chứng đứng ra làm chứng cho lời nói của Hàng Đại Thuận. Chắc không có chuyện Hàng Đại Thuận vì yêu sinh hận, không chịu được nỗi khổ tương tư, nảy sinh ý định dùng bạo lực để có được Nhạn Nhi chứ. Không. Trên dưới Hàng phủ cũng đã chứng minh rằng Hàng Đại Thuận bình thường trung hậu, thành thật, hiền lành, chăm chỉ, không giống kẻ thích dùng bạo lực đâu. Đại nhân nói vậy cũng phải. Nhạn Nhi bị cưỡng bức rồi sát hại. Vụ án này rất có thể là giết người vì tình. Bổn phủ hy vọng ông bắt đầu từ hướng này điều tra, xem có ai từng thể hiện tình cảm với Nhạn Nhi hay không, hoặc là từng ghen tuông mâu thuẫn với lại Đại Thuận. Kẻ này nhiều khả năng chính là hung thủ. Hạ quan tuân lệnh, hạ quan nhất định điều tra cho rõ. Trương Long Triệu Hổ. Có. Tiễn tri phủ đại nhân. Dạ. Hạ quan cáo lui. Mời tri phủ đại nhân. Trời ơi, gì vậy? Tỷ võ gì vậy? Tỷ võ đây. Trời đất ơi. Tỷ võ gì vậy? Chữ đọc giật cái coi. Tỷ võ chiêu thân. Tỷ võ chiêu thân. Kim tiểu thư Hàng gia muốn tỷ võ chiêu thân. Bà chàng này có nhiều chiêu trò thật đó. Vậy tốt mà. Hàng cô nương vừa đẹp lại vừa giỏi. Ta cũng muốn đi thử sức. Huynh, e rằng huynh không phải đối thủ của cô ta, nhưng võ công của ta đi tỷ thí chắc còn hy vọng đó. Mê muội vì sắc đẹp, toàn là đàn ông thối. Là tỷ võ chiêu thân đó. Nè. Tỷ nhân muốn tỷ võ chiêu thân. Sao lại như vậy được? Không thể nào đâu. Trời ơi, chạy đâu chạy dữ vậy không biết nữa. Có điều không biết ai đã nghĩ ra cái sách tỷ võ chiêu thân này đây. Mục đích của họ là gì? Đại nhân, nơi này ưa thích võ nghệ, còn Hàng tướng quân yêu võ công như mạng. Ông ta tìm rễ, điều kiện hàng đầu phải là võ công cao cường. Triển hộ vệ, theo người phán đoán thì Tiêu Chính Hạo có thể đánh thắng Lôi Đài hay không? Theo thuộc hạ thấy thì võ công của Tiêu Chính Hạo đúng là không tầm thường.
Nếu không có gì bất ngờ, cậu ta chắc chắn có thể thuận lợi đón được giai nhân. Bất ngờ đó chính là huynh rồi. Nếu huynh không tham gia, vậy Tân Lang tất nhiên là hắn thôi. Bao Hòa, còn 7 ngày nữa là tới ngày tổ chức tỷ võ chiêu thân. Thời gian 7 ngày này là rất quan trọng. Triển hộ vệ, trong 7 ngày này cậu phải lợi dụng giao tình với Hàng Tướng Quân để tới thăm dò, xem thử có gì bất thường không. Rồi chúng ta mới quyết định nên làm gì. Dạ. Bao đại nhân à, ngài kêu hạ quan làm sao không nhức đầu. Khó khăn lắm, đại hội tỷ võ năm nay mới kết thúc yên ổn. Bây giờ lại thêm một cái tỷ võ chiêu thân đó. Chiêu thân chỉ là giả mà thôi, còn tỷ võ cái này mới là thật đó. Vậy thì đúng rồi. Tri phủ đại nhân, ngài phải nhanh tới đó, dỡ luôn cái lôi đài đó luôn đi cho rồi. Ra lệnh bọn họ không được lên lôi đài đánh, để tránh gây họa. Đi dỡ lôi đài là không còn gì để lo. Đạo làm quan là phải biết cách dùng trí tuệ, dùng sách lược đi tháo gỡ những ân oán, chứ không phải là dùng cách đề phòng dân chúng như vậy. Bằng không, người dân còn cần quan phụ mẫu ở địa phương làm gì? Bây giờ điều hạ quan lo lắng nhất là Tiêu gia công tử Tiêu Chính Hạo đó cũng sẽ lên lôi đài tỷ võ. Rồi Tiêu tướng quân đứng dưới đài thấy được, nhất định sẽ nổi giận cho coi. Tiếp theo đó nghe không, Tiêu Chính Hạo lại đánh bại hết tất cả anh hùng hảo hán, giành được thắng lợi. Trời ơi, mệt lắm. Vậy là Hàng tướng quân cũng sẽ nổi giận đó. Hàng tướng quân nổi giận thì sẽ không chịu thua đâu. Hàng tướng quân không chịu thua thì Tiêu tướng quân sẽ nổi giận. Tiêu tướng quân nổi giận thì Hàng tướng quân lại càng giận ông ta hơn. Cha, ông trời ơi, bên này nổi giận lôi đình, bên kia nổi trận lôi đình. Tiếp sẽ đánh lộn, còn khủng khiếp hơn là đánh nhau với người Liêu nữa. Chính vì lẽ đó, Dương đại nhân, bổn phụ mới phải căn dặn ông tăng cường nha dịch cảnh giới nghiêm ngặt, đề phòng tới lúc đó hai bên không kiềm chế được gây rối, gây bất an cho tất cả bá tánh Thiền Châu. Hạ quan tuân lệnh. Triển hộ vệ. Đại nhân. Về đi. Tỷ võ chiêu thân bổn phụ cũng không tiện có mặt. Ngươi tự mình cân nhắc thiệt hơn. Tới lúc ngươi cần ra mặt thì cũng không thể từ chối. Nhưng mà đại nhân, cái này không chỉ có tỷ võ mà còn có chiêu thân. Hàng phủ. Mau tới coi đi. Sắp tỷ võ rồi. Toàn là cao thủ võ lâm không đó. Nhanh lên. Sắp tỷ võ rồi. Nhanh lên. Mau tới coi đi. Võ rồi. Trận này sao quyết liệt đến đây nè. Chắc là Có tỷ võ kìa, nhanh lên. Sắp rồi. Nhanh lên, sắp có tỷ võ chiêu thân đó. Đi coi thử đi. Đứng yên coi. Thưa các vị, đa tạ các vị đã tới đây tham gia đại hội tỷ võ chiêu thân. Tại hạ Hàng Quy Viễn, cư ngụ ở Thiền Châu. Dựng lôi đài ở đây, một không cầu danh, hai không mưu lợi. Chỉ vì tiểu nữ đến tuổi cập kê mà chưa tìm được phu quân. Nó đã từng có nguyện vọng là không cần phu quân giàu có, chỉ mong là một hảo hán võ nghệ siêu quần. Hay lắm. Tuyệt vời. Hay lắm. Rất hay. Tuyệt vời. Thiền Châu là nơi hòa hổ tàng long, cao nhân hiệp sĩ đông đảo. Ai vẫn chưa thành thân đều có thể bước lên võ đài đánh bại mọi người. Sau đó nếu thắng được tiểu nữ một chiêu một thức, tại hạ sẽ bằng lòng gả tiểu nữ cho người đó. Được lắm. Hay lắm. Hay lắm. Không có ai lên tỷ võ không hả? Chắc chắn là phải Tỷ võ bắt đầu. Có vị anh hùng hảo hán nào lên đài hay không? Có ta. Hay lắm. Hay quá. Nhìn kìa. Trời ơi, thầy chủ cũng nên thấy sợ gì vậy? Sao? Các vị thí chủ đừng cười. Bần tăng chưa từng thành hôn, lệnh này kiếm vợ thì có gì đâu không được. Hòa thượng thúi, đụng ca không tỉnh, còn chưa thoát khỏi hồng trần. Chỉ cần thắng được thê tử đẹp như hoa thì ta hoàn tục liền. Lên tỷ võ hả? Được. Mời hai vị. Có quà thưởng đánh Người Ôi, lại. Tu hành ở đây tỷ võ làm gì? Hỡi, rồi. Muốn cưới vợ kìa. Hỡi, rồi.
quá, võ công cao cường. Có ta. Thua rồi. Hãy xem đi. Ngầu quá. Hay quá. Thắng rồi. Thua rồi. Hay quá. Lợi hại quá. Đúng là võ công cao cường. Lụm vợ chắc luôn rồi. Hàng cô nương, xin chỉ giáo. Chào chú. Có người Có ta. lên đó kìa. Hay lắm, nữa kìa. Hay. Đúng là anh Tuấn Tiêu Soái ha. Cha truyền thụ cho Ngọc Long không phải là lịch tuyết kiếm, mà là hổ đầu câu đã thất truyền từ lâu. Tiểu tử thúi, cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Muốn tỉ võ cùng tỷ dân cô nương, phải qua cửa của ta trước. Đúng rồi, đánh đi. Hay quá. Đánh quá. Không cao cường quá. Đánh hay thiệt đó. Nhìn đi. Không biết ai thắng ai thua nữa. Lợi hại quá. Sao nó thua rồi. Quả nhiên Ngọc Long không làm ta thất vọng. Võ công tiến bộ thần tốc. Võ nghệ không bằng ai, còn đòi lên lôi đài cho xấu mặt. Cút. Có ai dám lên đây nữa không? Có ai nữa không? Còn ai dám lên Ai nữa không? Hả? Lên mau đi. Hay quá. Ai là ổng Thắng rồi dễ sao? sợ luôn Đánh kia võ đó. hay quá trời. Chắc không ai dám lên nữa đâu. Rồi, không biết còn ai không ta. Đánh hay lắm. Lên đi. Nếu không còn ai lên đài tỷ võ nữa thì tuyên bố vị cựu anh hùng này giành chiến thắng, được quyền tỷ võ với hàng cô nương tại đây. Không quay hết hả ta? Còn ai nữa lên không? Còn ai lên nữa, vậy người ta thắng Là rồi. Quynh lên đi. Anh Đại đi. Trời ơi. Có ta. Ai thắng? Hay lắm. Gì để hiệp ý, ông này quen quá trơn nè. Tiêu Chính Hạo, ngươi còn không nghĩ lại mình là kẻ thù, dám lên lôi đài này gây chuyện nữa sao? Không biết võ. Đã là tỷ võ chiêu thân thì hoàn toàn không có hạn chế là kẻ thù hay là con cháu nhà nào chứ. Đúng rồi. Bớt nói nhảm đi. Có giỏi thì tới đi. Rồi đánh rồi kìa, đánh rồi. Im đi, đừng nói nữa để coi đi. Chính Hậu. Chính Hậu. Tử Vân. Tiểu thư, Con làm vậy còn ra thể thống gì? Đấu lôi đài vẫn chưa xong mà. tiểu thư, đừng làm cha cô nổi giận. Chính Hậu. Thua luôn rồi. Thiếu gia, thiếu gia, thiếu gia, Chú ý thời gian của con đó. Thiếu gia. thiếu gia, Thiếu gia. thiếu gia. Thiếu gia. Còn ai dám lên nữa không? Nếu không còn ai nữa, tại hạ sẽ mời hạng cô nương ra chỉ giáo vài chiêu. Chờ đã. Ai vậy? Gì kia lại? Ôi, võ công cao cường Hay quá. lắm, lại thêm một người nữa kìa. Hay lắm. Cái này sao lắm vậy ta? Người này lạ quá. Quá. Có vẻ lợi hại. Không phải vụ này. Không biết là ai luôn. Không biết ai nữa. Không biết là ai. Vụ này hay nghe. Thúc, người đã nói là chim đại hiệp không có ý tham gia mà. Mời chỉ giáo. Anh Tuấn Tiêu Soái. Xuất chiêu đi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Hay lắm. Quá được rồi. Lợi hại Quá quá. đi, quá đi. Người lạ đó thắng rồi Vừa đẹp kìa. trai mà vừa đánh Đánh hay hay thiệt á, đánh đẹp quá trời đẹp luôn. Không biết vị cao thủ này tên là gì ha? Hay thiệt. Chim đại hiệp. Đúng là võ công cao cường. Chim đại hiệp, đánh lôi đài không đánh tới giờ phút cuối cùng là không thể bước xuống đâu. Mời cùng tiểu nữ so chiêu coi sao. Tử Vân. Trước mặt bao nhiêu người ở đây, tốt nhất nghe lời cha cô đi.
25, đánh đi. Đánh luôn kìa, đánh luôn kìa. Hay nha. Đem kiếm. Lợi hại. Công tử này võ công cao cường. Biết gì tiểu cô Để nương coi ai kia thắng. đánh lại không? Lợi hại quá. Trận này hay nè. Người đánh không lại cũng có sao đâu. Hàng cô nương xin thất lễ. Bớt nó nhảm đi. Ôi cha ơi. Trời đất ơi. Hay quá. Hàng cô nương. Hàng cô nương quả nhiên là cao thủ đệ nhất Thiền Châu. Tại hạ xin nhận thua. Sao kỳ vậy? Ủa gì kỳ vậy? Sao tự nhiên vậy? Triển đại ca. Sao? Ê, Triển đại ca. Ôi quá hả? Anh võ chưa thân sao mạnh như vậy? Cuối cùng là sao? Ôi, sao mà không chuyện vậy? Thôi đi về. Hết chuyện rồi, đi về. Chính Hậu. Về đi. Khách điếm Tứ Châu. Đại nhân, hạ quan tập trung binh lính, sẵn sàng chờ lệnh bên ngoài. Cũng may là không cần phải dùng tới. Hai nhà Tiêu Hàng bọn họ không có mất kiểm soát làm loạn. Kết quả như vậy đã đủ cho ta hài lòng rồi. Nhưng mà Tiêu công tử bị thương trúng độc, nay chỉ còn sống được 7 ngày nữa thôi. Đây cũng là một chuyện nghiêm trọng. Chúng ta không thể thấy chết không cứu. Bào đại nhân nói rất có lý. Hạ quan hồ đồ quá, hồ đồ. Thuốc giải chỉ có ở chỗ Hàng gia. Nhưng với tình trạng thù hận của hai bên như hiện nay mà nói, Hàng gia sẽ không bao giờ cho thuốc giải đâu. Hạ quan ra lệnh phải đưa. Với tính cách của Hàn Tướng Quân, ông ta sẽ thà chết không phục. Hơn nữa, cũng như Triển hộ vệ đã nói, dùng độc ở trong giang hồ đó là chuyện thường thấy. Đối với những người tập võ cũng không phải là lạ. Dù là quan phủ cũng không thể trị tội ông ta được. Vậy thì phải làm sao chứ? Tiêu công tử lẽ nào không còn cách cứu hay sao? Công tôn tiên sinh, Đại nhân, ông tinh thông y thuật, phải nhanh chóng tới Tiêu gia một chuyến, có thể giúp Tiêu công tử giải độc cứu mạng. dạ, học trò đi ngay lập tức. Cả công tôn tiên sinh cũng phải bó tay. Bây giờ chỉ còn một cách là lấy thuốc giải của Hàn gia. Xem ra chỉ định nhờ giao tình của Triển hộ vệ và Hàn tướng quân, người đích thân tới đó thử xem sao. Thuộc hạ chỉ lo là Hàng tướng quân tới giờ còn để bụng chuyện cũ, không chịu nể mặt thuộc hạ. Nếu đã là vậy, Triển hộ vệ cần phải tới phủ tướng quân, trịnh trọng xin lỗi Hàn tướng quân, mong ông ta tha thứ cho mình. Sẵn đó thăm hỏi Hàn cô nương xem bây giờ như thế nào. Dạ, đại nhân. Khách điếm Tứ Châu. Chim đại hiệp. Cô là... Ta là muội muội của Cừu Ngọc Long, Cừu Ngọc Quyên. Ngọc Quyên cô nương. Cô tới tìm tại hạ sao? Chỗ ta có thuốc giải, xin Chim đại hiệp đưa ta đi gặp Tiêu công tử. Vậy thì tốt rồi. Công tôn tiên sinh tinh thông y thuật, cũng từng chuẩn bệnh cho Tiêu công tử một lần. Cô theo ông ấy là tốt nhất rồi. Đúng. Nào, mau theo ta. Dượng. Có chuyện gì mà hấp ta hấp tấp vậy? Có chuyện này, con không biết có nên bẩm báo với Dượng không? Nói đi. Hồi nãy con trên đường đi gặp phải gia đình của Tiêu gia. Bọn họ nói là Tiêu công tử đã hồi phục rồi.
Phim được dịch và nổi tiếng tại Phim TV. Mất một bình thuốc giải rồi. Là kẻ nào? Kẻ nào đã ăn trộm? Có phải con không? Con, Dượng, sao có thể là con? Chẳng trách Tiêu Chính Hạo khỏe lại, nhất định là có nội gián. Tướng quân, có chuyện gì mà ngài nổi giận như Là vậy? ngươi phải không? Có phải ngươi đã lấy trộm thuốc giải cho Tiêu gia? Sao? Tướng quân, dù thuộc hạ có 10 cái đầu cũng không dám làm chuyện phản bội ngài như vậy. Không thể nào là Tử Vân. Nó đang bị nhốt trong phòng mà. Ngọc Quyên, là cô à? Hả? Ngọc Quyên, sao lại như vậy? Dượng à, con Dượng ơi, con. Đúng là to gan lớn mật. Ngươi dám phản bội ta. Ngươi không muốn sống nữa sao? Hả? Ngọc Quyên, muội điên rồi. Sao muội có thể làm ra những chuyện như vậy? Muội bị ma quỷ sai khiến rồi. Một mình Tử Vân bị tên tiểu tử đó dụ dỗ đã đủ làm cho Dượng đau lòng rồi. Sao muội cũng phải chen chân vào chứ? Đủ rồi. Chẳng lẽ ngươi cũng yêu con trai của Tiêu Quyền Phong đó sao? Dượng ơi. Thật không ngờ tên tiểu tử thúi đó là có sức hút tới như vậy. Dụ dỗ cả hai đứa con gái của ta. Hàng mẫu làm người đúng là thất bại. Con ruột bất hiếu, nuôi một đứa cháu gái như ngươi cũng phản bội lại ta. Ta thật hối hận khi năm xưa đem ngươi về nuôi. Năm ngươi 10 tuổi, cha mẹ ngươi chết rồi. Ngươi với Ngọc Long còn nhỏ lại phải lưu lạc đầu đường xó chợ. Đúng ra ta nên để các ngươi chết đi. Sao đem các ngươi về đây nuôi lớn như vậy chứ? Hả? Sao phải nuôi dưỡng ngươi? Đem ngươi về chỉ làm ta giận dữ thế mà thôi. Dượng ơi. Hàng tướng quân, ngài định đánh chết cô ấy à? Ta đang muốn đánh chết nó mới hả được cơn giận trong lòng. Dù cô ấy có phạm tội tày trời, cũng có quốc pháp chế tài, không được lạm dụng tư hình xử trí. Ngay cả con gái ta cũng có thể nhốt lại. Xá gì một đứa cháu gái chứ? Ngươi Đừng khóc nữa, đừng khóc nữa. Cũng may vết thương không quá nặng, uống mấy thang thuốc sẽ không sao nữa. Còn vết trầy xước trên cánh tay, lấy nước thuốc này thoa lên đều đặn, chắc sẽ không sao nữa. Để ta thoa thuốc cho cô. Đa tạ mọi người đã cứu giúp. Tam thúc. Đại nhân, mau hành lễ với Bao đại nhân đi. Bao đại nhân. Không cần đa lễ. Ngọc Quyên cô nương còn đang bị thương. Ngồi xuống nói chuyện được rồi. Tam thúc ta kêu cô ngồi thì cô cứ ngồi đi. Đa tạ Bao đại nhân. Thì ra mọi người đều là người của quan phủ. Ngọc Quyên cô nương, bổn phủ có lời cần hỏi. Cô có biết là Tử Vân cô nương bây giờ đang ở đâu không? Tử Vân tỷ tỷ bị dượng của ta giam lỏng lại rồi. Ngọc Quyên cô nương bị đánh, Tử Vân cô nương bị giam lỏng. Mọi chuyện càng lúc càng nghiêm trọng. Xem ra bổn phủ không ra mặt không được. Đại nhân, theo thuộc hạ thấy, hai vị tướng quân cố chấp theo ý mình rất có thuyết phục. Tiêu công tử và Hàng cô nương sẽ còn phải chịu khổ nhiều. Bổn phủ vốn mong rằng có thể dựa vào tình cảm chân thành của đôi trẻ để làm cha mẹ hai bên cảm động, kết mối lương duyên, hóa giải thù hận. Bây giờ xem ra là bất khả thi rồi. Bổn phủ chỉ có thể ra mặt gặp Hàng tướng quân và Tiêu tướng quân để khuyên nhủ bọn họ thôi. Cũng mong hai vị tướng quân nể mặt của bổn phủ mà bỏ qua khúc mắc để tác thành cho đôi trẻ hai bên. Thuộc hạ sẽ làm ngay. Không biết đại nhân tuần tra ở đây, mặt tướng không kịp thời bái kiến, mong Bao đại nhân thông cảm. Tiêu tướng quân không cần đa lễ. Bổn phủ vốn không định kinh động tới quan phủ đâu. Hàng tướng quân tới. Mời Hàng tướng quân. Mạc tướng Hàng Quy Viễn,
Bài kiến Bao đại nhân. Không biết đại nhân đến đây không kịp nghênh đón, xin đại nhân thứ tội. Hàng tướng quân miễn lễ. Đa tạ đại nhân. Hả? Sao ông cũng ở đây vậy? Ta cũng đang muốn hỏi, sao ông cũng tới đây? Tiêu tướng quân à nè. Đại nhân gặp Hàn tướng quân có chuyện, mặt tướng xin phép cáo lui. Đại nhân đã triệu kiến Tiêu tướng quân trước. Mặt tướng ở đây coi như là đã làm phiền. Mặt tướng xin phép cáo lui trước. Hai vị tướng quân xin đừng có nóng vội mà. Bao đại nhân lòng sáng như gương. Lẽ nào chuyện hai vị tướng quân trước giờ bất hòa, nhiều lần gây chuyện với nhau, mà Bao đại nhân chưa từng nghe qua hay sao? Hai vị tướng quân mời ngồi. Hai vị tướng quân có quen biết hai vị này không vậy? Công tôn đại phu, Chim đại hiệp. Hai vị tướng quân à, thật ra hai người họ, một là Công tôn sách, Công tôn tiên sinh, sư gia của Bao đại nhân, một người là Triển Chiêu, Triển hộ vệ đó. thì ra là do Bao đại nhân cho Công tôn tiên sinh tới chữa trị cho con ta. Thì ra cậu không phải là Chim Chiêu, mà là ngự tiền tứ phẩm đới đao hộ vệ nổi danh khắp thiên hạ, Triển Chiêu. Hàn tướng quân, Triển Chiêu phải che giấu thân phận thật sự của mình, thật sự cũng là bất đắc dĩ, mong được lượng thứ. Về phần Ngọc Quyên cô nương, hy vọng Hàn tướng quân có lòng bao dung rộng lượng cho cô ấy về nhà. Tiêu tướng quân, học trò không thể nói ra thân phận thật sự, cũng là do chức trách của mình. Hai vị tướng quân đã thông suốt chưa? Bao đại nhân vì muốn hóa giải ân oán giữa hai gia đình đã tốn quá nhiều tâm trí rồi. Thì ra Bao đại nhân tới phủ Thiền Châu đã được một thời gian rồi. Thì ra Bao đại nhân biết rõ những chuyện xảy ra giữa hai nhà Tiêu Hàn mấy ngày gần đây như trong lòng bàn tay rồi. Đúng vậy. Bổn phủ thân là mệnh quan triều đình thì phải nghĩ cho an nguy quốc gia. Nghe nói là mùa đông năm ngoái, người Liêu đã cho quân tới đánh Quyện Lộc do Tiêu tướng quân trú đóng. Quân tình khẩn cấp, mà Hàn tướng quân trú đóng ở Đức Lạc lại không cho quân chi viện. Vì ân oán cá nhân mà bỏ qua an nguy của xã tắc, bổn phủ sao có thể ngồi nhìn được. Lần này tới đây, sau cái chết của Nhạn Nhi, đại hội tỷ võ chiêu thân, bổn phụ cảm thấy thù hận giữa hai bên ngày càng nghiêm trọng, khó lòng tháo gỡ. Bổn phụ thấy tiếc vô cùng. Phim được dịch và Có lồng điều tiếng tại phim TV. vẫn còn may mắn, giữa tất cả những bất hạnh này cũng có chuyện đáng để vui mừng. Đó chính là bổn phủ biết được con trẻ hai nhà đã đem lòng yêu thương nhau tha thiết chân thành, quả thật là hiếm có. Nếu như có thể giúp người có lòng nên duyên nợ hai nhà Tiêu Hàn từ quan gia trở thành thông gia, đó cũng sẽ là một đoạn giai thoại. Không thể làm được. Trời ơi, hai vị tướng quân, sao hai ngài cố chấp quá vậy? Đây là tấm lòng chân thành của Bao đại nhân mà. Bẩm đại nhân, Nhạn Nhi hàm quan chưa rửa, còn ta chính hạo lại bị hạ độc. Đây là quyết hải thâm thù. Ngài nói Mạc tướng làm sao có thể bàn chuyện hôn nhân với con gái ông ta? Khởi bẩm đại nhân, hai nhà Tiêu Hàn tỷ võ, Tiêu gia nhiều lần thất bại, vì vậy vô cớ gây chuyện, còn đổ hết mọi tội lỗi lên đầu của Hàn gia. Hạng người vô lý bất chấp như vậy, Mạc tướng không thể nào gả con gái cho nhà họ, để rồi làm mất hạnh phúc cả đời của tiểu nữ. Tiêu tướng quân, Nhạn Nhi cô nương bị hại chưa rõ hung thủ, cũng không thể khẳng định là do Hàn gia gây ra. Còn Tiêu công tử bị trúng độc là do tỷ võ mà ra, mà tỷ võ lôi đài vốn phải có thắng thua. Hơn nữa công tử đã lành bệnh, sao còn phải canh cánh ở trong lòng? Nhưng
Hàn tướng quân, đệ tử Hàn gia Cù Ngọc Long có hành vi sai trái ở bên ngoài, từ diễu võ dương oai, ức hiếp kẻ yếu giữa đường. Chuyện này bổn phủ con nghe nói rồi, không biết ngài có từng tìm hiểu hay chưa? Vì vậy, Tiêu gia ôm hận ở trong lòng cũng không phải vô duyên vô cớ, không phải là vô cớ gây chuyện như ngài nói. Nhưng mà bao đại nhân có điều chưa biết. Mạc tướng chỉ không muốn nhắc đến chuyện xưa mà thôi. Con của ta phi dân mất mạng là do Tiêu tướng quân ôm hận mà ra. Mối thù giết con này ta biết phải tính làm sao đây. Ông tưởng rằng chỉ có ông mới có thù giết con sao? Vì mối hận mất cha của ta thì sao? Món nợ này ông muốn ta phải tính toán với ông thế nào? Năm xưa là cha ông cũng vì mật báo thành công, hưởng thụ vinh hoa phú quý, có từng nghĩ tới cha của ta chưa? Cũng vì một lời của ông ta thôi mà cha ta cắt cổ tự sát, chết thảm trong quan mạc Bắc Quốc thì sao? Ông Hàn tướng quân, Tiêu tướng quân, những thù xưa oán cũ của hai ngài bổn phủ cũng đã tìm hiểu kỹ càng rồi. Cái gọi là mật báo chỉ là một lời suy đoán của Hàn Quản Nghị lão tướng quân năm xưa. Sau khi Hàn lão tướng quân chứng minh được lòng trung thành của Tiêu lão tướng quân, đã lập tức đi làm rõ. Nào ngờ lúc đó Tiêu lão tướng quân đã chết. Vì vậy Hàn lão tướng quân hối hận suốt đời, đau khổ suốt đời. Bổn phủ cho rằng cái chết của Tiêu lão tướng quân là do tính cách của ông ấy quá cương liệt, chết vì chứng tỏ lòng trung của mình, không nên trách tội người khác. Ngoài ra, lệnh lang tử trận ngoài sa trường là hy sinh vì nước, không có gì hối tiếc, cũng là vinh quang vô hạn, chứ không phải do Tiêu tướng quân trả thù riêng mà cố ý hãm hại. Hàn tướng quân đừng vì chút lòng riêng mà gán tội cho người. Bổn phủ mắt thấy con trẻ hai nhà đau khổ vì tình. Một người bị giam lỏng, một người suýt nữa mất mạng. Bổn phủ cảm thấy đau lòng. Bổn phủ có ý làm người đứng ra mai mối, kết dây tơ hồng cho con trẻ hai nhà. Hai vị tướng quân, tại sao không bỏ qua thù hận, quên đi quá khứ, nhìn về tương lai? Là may mắn của hai nhà Tiêu Hàn, của bá tánh Thiền Châu, cũng là của quốc gia xã tắc. Tiểu nữ ngây thơ vô tội chưa trải việc đời. Tất cả đều tại con trai ông ta dụ dỗ làm khổ tiểu nữ. Mạc tướng quyết không bao giờ đồng ý cuộc hôn nhân này. Con ta chính trực thẳng thắn chưa trải việc đời, đâu có giống con gái ông trăng hoa không biết liêm sĩ, chủ động tới dụ dỗ. Loại con dâu như vậy Mạc tướng càng không dám rước về. Đủ rồi, bổn phủ đã nói hết lời. Hai ngài vẫn quyết giữ ý mình, không chịu tỉnh ngộ. Bổn phủ chỉ đành tâu lên hoàng thượng, xin ban chỉ. Hai vị tướng quân chắc là không vì ân oán cá nhân mà cố tình trung lại thánh ý, mang tội kháng chỉ bất tuân chứ? Tướng quân, tới giờ dùng cơm rồi. Ta còn tâm trí đâu mà ăn. Tâm Kiều à, mỗi ngày đi qua lòng ta như lửa đốt. Mau nghĩ cách gì đó giúp ta đi. Lệnh vua khó trái, chúng ta chỉ đành chờ mong kỳ tích xuất hiện thôi. Có người chết, có người chết rồi. Dượng, có người chết. Lão gia, đúng là có người chết rồi. Xảy ra chuyện gì mà hốt hoảng quá vậy? Người chết là ai hả? Hồi nãy con mới rời khỏi phủ tướng quân thì gặp được hai người họ. Nói là bên ngoài Háp Tinh Đình phát hiện một xác nữ là Ngọc Quyên. Và lồng tiếng Hả? phim TV. Ngọc Quyên chết rồi.
Đứng lại. Đứng lại. Tránh ra. Để bọn họ qua đây. Dạ. Hả? Ngọc Quyên. Ngọc Quyên. Muội muội Ngọc muội Quyên. của ta. Muội chết rồi. Muội chết thảm quá đi. Muội Ngọc Quyên. Tướng quân đại nhân, xin ngài nén đau thương lại. Ngọc Quyên. muội. Tướng quân. Người đâu? Có. Lập tức đưa thi thể trở về. Mời Ngộ Tác ta tiến hành nghiệm thi. Dạ. Tướng quân đại nhân à, bổn phủ sẽ nhanh chóng điều tra nguyên nhân, lập tức bắt hung thủ về quy án, trả lại công bằng cho tướng quân đại nhân. Là kẻ nào đã giết nó? Ai đã giết Ngọc Quyên tàn nhẫn như vậy? Cưỡng bức sát hại à? Đúng vậy. Ngộ Tác đang nghiệm thi xong mới đưa ra kết quả như vậy. Tướng quân ngài phải bảo trọng. Hàng gia còn cần ngài, quốc gia cũng còn cần ngài. Một cô nương trẻ tuổi ngoan hiền đang sống yên lành, sao lại phải gánh chịu tai họa? Nói sao nó cũng là do ta chăm sóc nuôi dưỡng từ nhỏ, yêu thương nó giống như con gái ruột của ta. Sao ta có thể không đau lòng cho được? Hung thủ thật sự quá tàn ác. Không ngờ có thể ra tay độc ác với một cô nương yếu đuối như vậy. Là kẻ nào? Kẻ nào đã tàn nhẫn chà đạp nó như vậy? Thậm chí tới chết cũng không giữ tôn nghiêm cho nó. Cưỡng bức sát hại thủ đoạn tàn nhẫn, thật đáng khinh bỉ, người người căm phẫn. Nhất định là Tiêu Chính Hạo. Hắn đã làm vậy với Ngọc Quyên. Ngọc Long, nói vậy là sao? Cậu đừng vì đau lòng quá độ mà nói lung tung vu oan người khác. Ta không nói sai, chính là hắn. Giờ tí đêm qua Ngọc Quyên rời khỏi nhà là để đi gặp hắn. Con nói cho rõ ràng coi, có chuyện gì? Làm sao con biết rõ ràng như vậy? Là chính miệng Ngọc Quyên nói cho con biết. Nó nói là tới Hấp Tinh Đình để gặp Tiêu Chính Hạo. Còn nói là sẽ đi theo nó. Nó còn nói đừng lo lắng, để nó đi nói chuyện rõ ràng với Tiêu Chính Hạo. Nhất định là như vậy rồi. Hai người họ xảy ra mâu thuẫn, chọc giận Tiêu Chính Hạo. Tiêu Chính Hạo mới hạ quyết tâm, làm thì làm luôn, cưỡng bức nó rồi giết người diệt khẩu. Tiêu Chính Hạo, ta phải giết chết ngươi. Tiêu Chính Hạo, Tiêu Chính Hạo, ngươi ra đây cho ta. Tiêu Chính Hạo, mau ra đây. Hàng Quy Diễn, ông đang làm cái gì vậy? Tiêu Huyền Phong, kêu con trai của ngươi ra đây. Cha. Chính Hạo. Mẹ. Tiêu Chính Hạo, trả lại mạng cho Ngọc Quyên nhà ta. Hàng Quy Diễn, ông đừng có được nước làm tới ép người quá đáng. Dạng Nhi nhà ta chết rồi, con ta trúng độc bị thương, ta còn chưa tính sổ với ông. Ông còn lớn tiếng gán tội gì đó cho con trai ta là sao? Hỏi con trai của ông đó, nó đã làm cái gì? Nửa đêm hôm qua, Ngọc Quyên nhà chúng ta chết thảm ở Hấp Tinh Đình, bị người ta cưỡng bức sát hại. Hung thủ chính là con trai của ông. Ngọc Quyên chết rồi. Sao lại như vậy? Sao có thể xảy ra chuyện này được? Ngươi còn đóng tuồng cho ai coi? Chính là ngươi. Ngươi là đồ mặt người giả thú không bằng cầm thú. Ta không có. Sao ta lại giết cô ấy được chứ? Ngọc Quyên tốt như vậy, lương thiện như vậy, ta trả ơn còn không kịp nữa. Sao có thể giết cô ấy được? Ngươi thấy nó xinh đẹp như hoa, nổi lòng ham muốn. Ngọc Quyên không chịu nên mới dùng vũ lực cưỡng bức nó. Rồi ngươi sợ nó sẽ nói ra tội của ngươi, nên ngươi mới dứt khoát tới cùng, cưỡng bức rồi hại nó. Ngươi là đồ hái hoa đạo tặc, thứ lòng lan dạ sói. Người của Tiêu gia các người cũng hiểu ra hết rồi chứ. Cái chết của Nhạn Nhi cũng là do hắn gây ra. Là cùng một thủ đoạn, tàn bạo không bằng cầm thú. Ta... Nếu Con... vậy thì bằng chứng đâu? Hãy đưa bằng chứng ra đây. Không có bằng chứng đừng có vu oan giá họa cho con ta. Bằng chứng? Ta chính là bằng chứng. Đêm qua Ngọc Quyên chính miệng nói với ta, nó phải đi gặp Tiêu Chính Hạo. Bà tự hỏi lại con trai của bà đi.
Nửa đêm hôm qua hắn đang ở đâu? Chính Hạo, con nói đi. Chính Hạo, con mau nói đi. Đêm hôm qua không phải con vẫn ở trong phòng của con sao? Chính Hạo. Con mau nói đi. Chính Hạo à. Con nói đi. Chính Hạo. Nói mau. Con đã tới Hấp Tinh Đình. Hả? Hàng tướng quân à, chuyện không phải như cô Ngọc Long nói đâu. Người đúng là súc sinh. Dừng tay. Hàng tướng quân, xin người bớt giận. Chính Người đâu? Hạo. Bắt lấy Tiêu Chính Hạo. Chính Hạo. Mẹ. Chính Hạo. Giải đi. Mẹ. Chính Hạo. Đi, mẹ. Chính Hạo. Đi mau. Phu nhân, bà tỉnh lại đi. Phu nhân, bà tỉnh lại. Phu nhân. Dương đại nhân, ông đã bắt giam Tiêu Chính Hạo rồi à? Bẩm bao đại nhân, Hạ quan thấy nhân chứng vật chứng đều đầy đủ, cho nên mới bắt giữ Tiêu Chính Hạo. Không biết là bao đại nhân có ý kiến khác hay sao? Không, làm theo pháp luật thì ông không có sai. Có điều... Đại nhân cho rằng vụ án này còn nghi vấn. Tất nhiên là còn nghi vấn. Tiêu Chính Hạo nhìn sao cũng không giống dâm tặc gian dâm giết người, nhưng mà còn cái tên Cừu Ngọc Long đó thì giống. Ngài nên đi bắt Cừu Ngọc Long đó lại mới đúng chứ. Nhưng mà Cù Ngọc Quyên là muội muội của Cù Ngọc Long mà. Nói ca ca cưỡng bức muội muội không hợp lý lắm đâu. Chỉ là nghĩa muội thôi mà, đâu có phải là ruột thịt gì chứ. Hắn có gì không dám làm. Bao Hoàng, chuyện hộ vậy, theo ngươi thì sao? Thuộc hạ chỉ cảm thấy đáng tiếc. Vì theo thuộc hạ được biết thì Hàng cô nương một lòng một dạ yêu Tiêu công tử. Thuộc hạ cũng luôn cho rằng Tiêu công tử này là một thanh niên trung hậu chính trực, xứng đáng gửi gắm trọn đời. Nhưng nay không ngờ là cậu ta lại là một tên sát nhân, khát máu, ham mê sắc đẹp. Bổn phụ cũng cảm khái như vậy. Mới 2 ngày trước, bổn phụ còn đang chuẩn bị xin hoàng thượng ban hôn để tác thành nhân duyên cho 2 người. Không ngờ chưa tới 1 ngày mà Tiêu Chính Hạo đã phạm phải tội ác tày trời không thể tha thứ này. Có điều Tiêu tướng quân và Hàng tướng quân đó cũng thật sự cố chấp quá đáng. Bao đại nhân đã đưa ra mệnh lệnh mà 2 người họ trở về, không ngờ lại không chịu nhắc tới một chữ với 2 đứa con của mình đó. Học trò cũng đang nghĩ rằng nay hoàng thượng hạ chỉ ban hôn, có khi nào liên quan tới vụ án mạng này không? Hoàng thượng ban hôn là nhằm mục đích cho 2 nhà Tiêu Hàn hóa giải thù hận, chung sống hòa bình. Ý của Công Tôn tiên sinh muốn nói là có kẻ âm mưu phá hoại việc 2 bên hòa giải. Không, học trò không có bằng chứng, chỉ là suy đoán vậy thôi. Tên hung thủ đó chắc chắn là Cừu Ngọc Long. Có điều, trong vụ án này, với những bằng chứng hiện nay, thì xem ra Tiêu Chính Hạo thật sự đáng nghi ngờ. Về phần vụ án còn có nội tình gì bên trong, chúng ta cần phải tiếp tục điều tra. Dương đại nhân, ông tạm thời án binh bất động, duy trì bản án đã phán. Chuyện này, bổn phủ cho rằng vẫn còn ẩn tình. Bổn phủ sẽ cho người âm thầm điều tra thêm. Nếu có manh mối gì, sẽ nhanh chóng báo cho đại nhân. Hạ quan tuân lệnh. Ngọc Nguyên, tỷ tới để bái tế muội. Muội có nghe thấy tỷ đang nói chuyện với muội không? Nếu muội ở trên trời có linh thiêng thì xin muội làm ơn hiển linh đi. Muội hãy cho tỷ biết hung thủ chà đạp muội, sau đó còn giết hại muội thật ra là kẻ nào. Muội yên tâm, tỷ nhất định sẽ lấy đầu của hắn tới để bái tế muội. Ngọc Nguyên, muội hãy làm cho hung thủ thật sự xuất hiện đi mà. Đừng để cho người tốt bị hàm quan. Chính Hạo thực sự vô tội. Tất cả mọi người đều không tin Quỳnh ấy, nhưng mà chỉ có muội biết thôi. Muội biết Quỳnh ấy bị oan mà. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Ngọc Huyền,
Muội hãy làm cho hung thủ thật sự xuất hiện đi. Trả lại công bằng cho Chính Hạo đi, Ngọc Nguyên. Hàng Tử Dân, người nợ muội của ta một câu trả lời là muội thật quá đáng. Muội chạy tới nơi muội của ta bị sát hại để bái tế vong linh của nó, nhưng từng câu từng lời lại kêu oan cho tên dâm tặc hại nó. Muội có xứng đáng với muội của ta? Có xứng đáng với ta không? Cường Ngọc Long, tại sao lúc nào Quynh cũng lén lút làm những chuyện không dám nói cho người khác biết như vậy chứ? Tất nhiên ta phải canh chừng muội, nếu không thì ta còn không biết muội dám chạy tới phủ nhà đòi thăm tù, còn tới trước mặt muội của ta ăn nói lung tung. Quynh làm như vậy thật ra là để làm gì hả? Quynh khiến cho ta không thể không nghi ngờ chính Quynh mới chính là hung thủ sát hại Ngọc Quyên. Hả? Ta... Chuyện này cũng có khả năng mà. Tại vì Quynh ghen với Chính Hạo, cho nên Quynh lợi dụng thù hận của hai nhà Tiêu Hàng chúng ta, cưỡng bức sát hại Ngọc Quyên rồi đổ tội cho Chính Hạo. Để Chính Hạo vào Đại Lao xong là Quynh có thể được như ý nguyện rồi. Muội im miệng lại cho ta. Có đúng hay không trong lòng Quynh tự biết lấy, cần gì phải thẹn quá giận chứ. Cấm miệng, không cho phép muội nói thêm câu nào nữa. Trong mắt của muội, ta thậm chí còn không bằng một tên dâm tặc hay sao? Ta không tin là ta không có được muội. Dù không có được trái tim muội, ta cũng phải có được con người muội. Tránh ra, tránh ra. Triển đại ca, giờ Quynh đã thấy rồi đó. Vậy mà ta nói hoài Quynh vẫn không tin. Bây giờ Quynh đã biết chưa? Ba hoàng ta phá án, nhìn người như thần, nhanh chóng chính xác. Hàng cô nương, xin hãy cùng ta về gặp Bao đại nhân. Bao đại nhân? Chính là tam thúc của ta. Vậy là Chính Hạo được cứu rồi. Bao đại nhân mình xét, Chính Hạo chắc chắn là bị oan. Dần nữa ở đây cầu xin Bao đại nhân thăng đường sửa lại vụ án từ Chính Hạo giết người, trả lại trong sạch cho Chính Hạo. Bao đại nhân minh xét, lời Tử Dân cô nương nói hoàn toàn là thiên vị Bao che. Cô ấy đã bị Tiêu Chính Hạo che mắt, vì yêu mà hồ đồ, đầu óc mất trí không rõ ràng, chỉ mong mực bao che cho Tiêu Chính Hạo. Bao đại nhân, xin ngài tuyệt đối đừng nghe lời cô ấy. Hai người đứng lên nói chuyện đi. Tạ ơn Bao đại nhân. Cô Ngọc Long, nếu đúng như người nói, bổn phủ còn phải hỏi người. Ở trong Hấp Tinh Đình, ngươi vô lễ với Tử Dân cô nương, muốn cưỡng ép cô ấy, ngươi giải thích sau đây. Bẩm Bao đại nhân, Thảo Dân chỉ tại tức giận. Cô ấy chọc giận Thảo Dân, nên Thảo Dân mới nói không lựa lời, mới ra tay với cô ấy. Thảo Dân vốn không phải loại người như vậy. Trước kia Thảo Dân cũng chưa từng làm những chuyện như vậy. Ngươi nói dối, ngươi toàn làm những chuyện lén lút, ta đã bắt gặp rồi. Cô... Ta cái gì ta? Ngươi tốt nhất là nhận tội, đừng có tìm cớ biện hộ cho mình. Cô Ngọc Long. Có Thảo Dân. Ngươi hãy mau nói thật. Vào đêm Ngọc Quyên cô nương bị sát hại, ngươi đang ở nơi nào? Thảo Dân tất nhiên là ở trong phủ của Dượng Thảo Dân. Có nhân chứng không? Ta... Khởi bẩm đại nhân, Hàng tướng quân cùng với phó tướng quân Chu Tâm Kiều cầu kiến. Mau mời vào. Dạ. Mời Hàng tướng quân. Bái kiến Bao đại nhân. Bái kiến Bao đại nhân. Không cần đa lễ. Không biết hai vị tới đây là có chuyện gì? Chu phó tướng đặc biệt tìm tới đây để làm chứng cho cháu trai mặt tướng Ngọc Long. Thúc. Bao đại nhân, Ngọc Long đúng là bị oan. Mặt tướng có thể làm chứng. Đêm xảy ra vụ án, Ngọc Long chưa từng rời khỏi Hàng phủ một bước, còn cùng với mặt tướng ở trong phòng uống rượu tán gẫu rất lâu, tới mấy canh giờ. Ngươi có nhớ rõ là từ lúc nào tới lúc nào các người mới chia tay? Ta nhớ rất rõ lúc đó phu gõ mõ mới gõ một tiếng, cho nên chắc là từ giờ tí tới giờ dần, ít nhất là trong 3 canh giờ liên tiếp. Đại nhân tuy rằng có ý xin hoàng thượng ban hôn, tác thành hôn nhân cho tiểu nữ và Tiêu công tử. Ý tốt của ngài, mặt tướng không dám không nhận. Nhưng mà ta cũng phải thẳng thắn, Ngọc Long từ trước tới nay vẫn là con rể ưng ý nhất của ta. Ta cũng có ý sắp xếp cho tiểu nữ cơ hội ở riêng với nó. Cho nên, nếu như ở Hấp Tinh Đình, nó quá xúc động khó kiềm chế được bày tỏ tình cảm, thì cũng là lẽ thường tình. Luật pháp đề cao tình người, mong rằng Bao đại nhân khai ân. Nếu Hàng tướng quân đã nói như vậy,
Cù Ngọc Long không có chứng cứ phạm tội, Hàn tướng quân tất nhiên có thể đưa về phủ được rồi. Đa tạ Bao đại nhân. Nè. Được. Nè, ăn đi, mau lên. Ăn đi. Dù cho Tiêu gia của ngươi sắp diệt vong rồi, ngươi cũng phải ăn cho no. Ăn no rồi mới lên đường. Đừng có để biến thành ma đói đó. Người mới nói Tiêu gia ta làm sao? Chắc ngươi không biết. Thương cho tấm lòng của người làm cha làm mẹ. Cũng vì ngươi gây tội, mẹ ngươi ngã bệnh. Còn cha ngươi, ông ta điên rồi. Mấy ngày nữa thôi, ngươi cũng phải lên đoạn đầu đài bị chém đầu luôn. Ngươi nói đây không phải Tiêu gia ngươi diệt vong là cái gì? Thôi mang đi. Mang đi có nghe không? Trong kẻ gì thả ta bên đi. Bồ đà dơi. Ta ra bên đi. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn à? Hạ quan bất tài, hạ quan đã chết. Xin đại nhân tha tội. Tiêu Chính Hạo này hành động như vậy đúng là tự hủy hoại mình. Dù có bao nhiêu oan khuất cũng khó mà làm cho người trong thiên hạ thông cảm được. Bằng chứng xác thực, quan ở đâu ra? Hắn vượt ngục bỏ trốn, chứng minh là hắn sợ tội mới bỏ trốn như vậy đó. Công Tôn tiên sinh nghĩ thế nào? Bẩm đại nhân, học trò mấy lần ra vào Tiêu phủ, có cơ hội tiếp xúc với trên dưới Tiêu phủ, biết được là tuy rằng Tiêu Chính Hạo là người học võ nhưng lại rất lễ độ nho nhã hiền lành, rộng lượng với người khác, dù là với người hầu trong phủ cũng chưa từng lên mặt, còn thường tiếp tế những người nghèo khó. Do đó, học trò cho rằng một người hiền lành đức độ như vậy hoàn toàn trái ngược với hành vi ngày hôm nay, không thể nào không nghi ngờ bên trong đó phải có nội tình. Đây cũng là điều bổn phủ đang cân nhắc. Nếu hắn bị quan thì đứng ra kêu quan chứ. Hắn đánh bị thương nha dịch rồi bỏ trốn, không coi dương pháp ra gì, là hành động bạo ngược. Bổn phủ đã dâng thiên la địa võng, thề quyết phải bắt được hắn trở về, tội tăng thêm một bậc, chém đầu thì chúng. Tự cổ chi kim, có bao án quan không thể rửa sạch. Thường nói quan ép dân phản cũng chính là đạo lý này. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn tất nhiên là sai. Nhưng nếu quan phủ đổ quan cho người tốt, như vậy thì lại càng không nên. Ý đại nhân muốn nói là... Bổn phủ chỉ mong trong lúc Dương đại nhân truy bắt Tiêu Chính Hạo, phải dùng trí dùng mưu, tránh xảy ra chuyện quan ép dân phản. Tiêu Chính Hạo vượt ngục bỏ trốn, trong lúc bi phẫn không còn lý trí, cũng thiếu kiềm chế, rất có khả năng sẽ làm tổn thương người khác, gây ra chuyện đáng tiếc hơn nữa. Hạ quan đã biết rồi. Vậy thì bây giờ nên làm sao mới tốt đây chứ? Đại nhân, Tiêu Chính Hạo có tình sâu nặng với Hàn Tử Dân. Thuộc hạ cho rằng một khi Tiêu Chính Hạo vượt ngục thành công, người đầu tiên cậu ta tới gặp có thể là Hàn Tử Dân. Đúng vậy, có khả năng này. Phim được dịch Nhưng và mà lồng tiếng tại phim Tiêu TV. Chính Hạo nếu đúng là có oan khuất, nhất định sẽ xem người làm chứng, hại cậu ta phải vào đại lao là kẻ thù. Vậy thì cũng có khả năng cậu ta vượt ngục sẽ đi tìm Cù Ngọc Long mà báo thù rửa hận. Học trò cho rằng còn một nơi nữa rất có khả năng. Tiêu Chính Hạo là người hiếu thảo, từ ngày vào ngục không còn tin tức. Ai ai cũng hiểu lòng mong nhớ cha mẹ. Vì vậy học trò cho rằng một khi cậu ta vượt ngục thành công sẽ lập tức trở về nhà thăm cha mẹ. Triển hộ vệ, Đại nhân, hãy tới những chỗ Tiêu Chính Hạo có thể đi, khám xét cẩn thận. Nếu thấy người thì bắt về quy án. dạ đại nhân.
Thúc. Người nói bồ câu hả? Để làm gì? Để gửi thư sao? Gửi thư cái gì mới được chứ? Có chuyện gì hay không? Sao không gõ cửa? Thì tại gấp mà. Gấp cái gì? Thúc biết gì chưa? Tiêu Chính Hạo vượt ngục rồi. Thật không? Là thật đó. Bây giờ không hay rồi. Ta mới biết tin này thôi, lập tức báo cho người biết. Ta hy vọng Thúc cẩn thận. Tiêu Chính Hạo này bây giờ là kẻ liều mạng, giết người không chớp mắt. Ta sợ hắn tới tìm phủ tướng quân, đại khai sát giới. Thì ra là như vậy. Đa tạ ý tốt của cậu, nhưng ta vẫn còn yên ổn mà. Không có gì thì cậu về phòng ngủ đi. Ai đó, có thích khách. Hả? Thích khách, có thích khách, mau đuổi theo. Bắt được thích khách không? Báo cáo không có. Các người lui xuống. Dạ. Tâm Kiều, có bắt được thích khách không? Mạc tướng đuổi tới đây, không còn thấy bóng dáng hắn. Truyền lệnh xuống dưới, canh phòng nghiêm ngặt, tăng cường cảnh giới, tuyệt đối không để cho thích khách đắc thủ. Dạ. Quan binh quyện Lộc, quân kỵ rối loạn, thời cơ không thể mất. Chờ tin tốt ngày sau, phải chọn ngày sớm, tấn công vào thành, khải hoàn trở về. Thúc. Ngọc Long, có chuyện gì vậy? Quan binh quyện Lộc, quân kỵ rối loạn, thời cơ không thể mất. Chờ tin tốt ngày sau, phải chọn ngày sớm, tấn công vào thành, khải hoàn trở về. Cậu muốn thế nào? Ta chỉ muốn hỏi người định làm gì vậy? Ta... Thúc, ta thức cả đêm qua để suy nghĩ. Cuối cùng ta cũng nghĩ ra. Thì ra, ngày hôm đó người với quản gia Tiêu gia gặp nhau để bàn chuyện không phải chuyện nhà, mà là quốc gia đại sự. Tên quản gia đó là tai mắt của người sắp đặt bên trong Tiêu gia, rồi truyền về tin tức mới nhất của Tiêu gia cho người. Người thấy Tiêu gia nhà tan cửa nát, rồi thấy dượng của ta sức đầu mẻ tráng, cho nên mới có phong mật hàm này, thông báo cho quân Liêu chuẩn bị sẵn sàng, chọn ngày tấn công Đức Lạc và Quyện Lộc. Thiền Châu thất thủ, tức là biên phòng phương Bắc thất thủ, quân Liêu có thể đánh sâu vào trong thẳng tới kinh thành. Thúc ơi là Thúc mà ta từng kính yêu. Ta thực sự không thể ngờ Chu phó tướng vẫn luôn túc trực bên cạnh dượng của ta, một lòng trung thành có chết không sờn, lại là loạn thần tặc tử thông đồng với nước Liêu phản bội quốc gia. Ngọc Long, chắc cậu sẽ không đi nói cho dượng của cậu chứ? Người nghĩ sao? Không được nói, tuyệt đối không được nói. Niệm tình ta là Thúc, bình thường đối xử với cậu như con cháu, hết lòng giúp đỡ cậu. Cậu không thể để cho dượng của cậu biết chuyện. Nhưng dượng của ta đối xử với ta không tệ, vừa nhận nuôi ta, dạy dỗ ta, bồi dưỡng ta. Nếu như ta phát hiện ra âm mưu khủng khiếp như vậy mà không nói ra, thì ta có lỗi với ông ấy quá đó. Ta biết là cậu khó xử. Như vậy đi, cậu hy vọng giành được cái gì, Thúc sẽ giúp cậu đạt được tâm nguyện. Trả lại mật hàm cho ta đi. Ta nói muốn có tử dân, có làm được không? Ta giỡn thôi. Tiêu Chính Hạo bị phán tội tử, tử dân sớm muộn cũng là của ta. Ta muốn có được tử dân thì không khó, không cần ngươi phải giúp ta. Nhưng mà có một thứ khác thì đúng là ta còn thiếu. Là cái gì? Cậu nói mau đi. Là ngân lượng đó. Ê, ta sống trong nhà của dượng, tuy ăn ngon mặc đẹp, nhưng trong tay không có tiền. Tài sản hàng gia ta có thể nhận được bao nhiêu, ta vẫn chưa biết được, vì ta không phải là con ruột của dượng ta. Ê, nếu ta có thể kiếm được ngân lượng để phòng thân, vậy mới là nhìn xa trông rộng. Thúc, người thấy sao? Đúng là như vậy thật. Nhưng mà bây giờ Thúc không có nhiều ngân lượng đâu. Như vậy đi,
cậu cho ta thời hạn 3 ngày. Thúc thúc giúp cậu lo liệu, có được không? Được. Vậy tại hạ cũng chờ tin tốt lành hả? Hàng phủ. Cù Ngọc Long, Cù Ngọc Long. Tiêu Chính Hạo, quả nhiên là ngươi đã xuất hiện. Ngươi là đồ súc sinh. Chính ngươi sát hại Nhạn Nhi không nói, còn cưỡng bức sát hại cả chính muội muội, rồi vu oan giá họa cho ta. Ngươi còn dám ngang nhiên không biết xấu hổ lên công đường của phủ nhà làm chứng tố cáo ta. Hôm nay ta phải giết ngươi, báo thù cho Nhạn Nhi và Ngọc Nguyên. Giết ta? Ngươi tưởng giết ta dễ sao? Đừng quên trên lôi đài tỷ võ chiêu thân ngày đó, ngươi là kẻ thất bại dưới tay ta. Ngày tỷ võ chiêu thân ta bại dưới tay ngươi, đó là bởi vì ngươi có cặp hổ đầu câu tẩm độc. Bây giờ ngươi không có hổ đầu câu trong tay, để ta xem thử ngươi còn ngông cuồng bao lâu. Hổ câu kia, ngươi đắc ý tiếp đi, ngươi dịu dỡ dương quay đi. Tiêu công tử dừng tay. Đừng qua đây, Huynh còn dám tiến lên, ta lập tức giết hắn. Tiêu công tử dừng tay. Cậu không thể giết thêm người nữa. Nếu cậu còn giết thêm Cù Ngọc Long thì tội càng nặng hơn, sẽ không có cơ hội quay đầu đâu. Ta chưa từng giết bất cứ một người nào hết, nhưng mà các người lại nói ta giết hại 2 người liền. Vậy bây giờ ta giết thêm một tên cũng có khác gì nhau đâu. Nếu như cậu thật sự có oan ức thì càng không thể giết Cù Ngọc Long. Nếu không thì những nỗi oan của cậu chịu đựng trong thời gian này là uổng công rồi. Uổng công? Lẽ nào các người chịu minh oan cho ta sao? Để ta nói thật cho cậu nghe. Thật ra ta không phải là chim chiếu. Tại hạ hội Triển tên Chiêu, là ngự tiền tứ phẩm đới đa hộ vệ, cũng là nhiếp thần hộ vệ bên cạnh Bao Chững Bao đại nhân. Bao đại nhân đi tuần thú đã tới Thiền Châu này từ lâu rồi. Nếu như cậu thật sự có oan ức thì cứ tới đánh trống kêu quan, yêu cầu thẩm tra lại. Ngọc Long. Dưỡng. Hàn tướng quân. Ngọc Long, xảy ra chuyện gì vậy? Đừng qua đây, lui ra. Nếu các người còn dám tới gần thì chờ nhặt xác hắn luôn đi. Ngươi Dưỡng à, lùi lại đi, nếu không hắn giết con thật đó. Hàn tướng quân. Đi. Dưỡng. Đi báo cho tri phủ đại nhân. Dạ. Hàn tướng quân, lẽ ra ngài nên hỏi ý của ta trước rồi mới đi thông báo cho phủ nhà. Ngài làm như vậy chỉ khiến mọi chuyện rắc rối hơn. Đã tìm thấy tội phạm sao lại không báo cho tri phủ đại nhân chứ? Nhưng mà tình hình của cậu ta khác biệt. Bây giờ cậu ta đang giữ cháu ruột của ngài làm con tin. Lẽ nào Hàn tướng quân không cần mạng sống của cháu mình nữa? Hàn tướng quân. Tiêu công tử, chúng ta biết cậu đang ở bên trong. Cậu hãy bình tĩnh, suy nghĩ thật kỹ. Cậu không thể trốn thoát được. Sao cậu không ra tự thú? Nếu cậu thật sự có quan tình gì, Triển Chiêu có thể dẫn cậu tới gặp Bao đại nhân kêu quan. Tiêu công tử, cậu có nghe rõ không? Bất cứ ai trong các người dám xông vào đây, Cù Ngọc Long chắc chắn phải chết. Các người đừng thử thách lòng quyết tâm của ta, đừng có ép ta. Cùng lắm thì ta và Cù Ngọc Long chết chung với nhau thôi. Tiêu công tử, tuyệt đối không được manh động. Không được vào đây. Cứ kéo dài như vậy phải giằng co tới chừng nào đây? Hàn tướng quân, Triển Chiêu có kế này. Người cứ nói. Có thể mời tử dân cô nương tới đây nói chuyện với Tiêu công tử không? Có thể sẽ thuyết phục được Tiêu công tử buông vũ khí thả con tin. Cần gì làm chuyện dư thừa như vậy? Cha ơi! Ê, con tới đây làm cái gì? Chính Hạo ở trong đó phải không cha? Con muốn gặp huynh ấy. Tử dân cô nương, con không được manh động. Tiêu công tử, tử dân cô nương tới rồi. Tử dân, cậu có muốn gặp cô ấy không? Cậu muốn nói chuyện với cô ấy không? Chính Hạo, muội là tử dân. Huynh có nghe thấy muội đang nói không? Chính Hạo, huynh tuyệt đối đừng làm chuyện ngu ngốc. Muội tin là huynh bị hãm quan mà. Nỗi oan của huynh rồi sẽ có ngày được rửa sạch. Huynh đừng tuyệt vọng, cũng đừng tự đi vào đường cùng mà Chính Hạo. Chính Hạo, huynh trả lời muội đi Chính Hạo. Tử dân, hôm nay đi tới bước đường này rồi, là huynh đã đi vào con đường cùng. Huynh không muốn liên lụy tới muội, huynh không muốn giữ bất cứ gì liên hệ với muội. Muội về đi, hãy quên huynh đi. Muội về đi. Tiêu công tử, cứ lại, ta không tin tưởng bất kỳ ai hết. Các người đừng hòng tiến lại gần căn nhà này, bằng không thì đừng trách đau của ta không có mắt.
Ta chỉ tin vào ân nhân của ta. Nếu có người tìm ân nhân của ta tới đây nói chuyện, ta đồng ý gặp ông ta. Ta có chuyện cần hỏi. Nói mau, ân nhân của cậu là ai? Chu Tâm Kiều, Chu phó tướng. Cái gì? Ngươi muốn gặp Chu Thúc Thúc sao? Không phải chuyện của ngươi, câm miệng đi. Các người nghe rõ chưa? Mau đi đi. Hắn muốn gặp Chu phó tướng thì đơn giản, ta cho người mời tới đây là được. Mau đi mời Chu phó tướng tới đây. Dạ. Khởi bẩm Chu phó tướng, tướng quân cho mời, xin mời người theo ta. Tâm Kiều, Trung quân, hắn không muốn gặp cả tử dân lại đòi gặp ngươi. Ngươi vào trong khuyên nhủ hắn, kêu hắn thả Ngọc Long ra đi. hắn là Tiêu Chính Hạo của Tiêu gia. Đúng vậy, cậu ta chỉ tin một mình ông thôi. Thúc thúc, tất cả đành phải nhờ vào người. Người nhất định phải khuyên Chính Hạo buông vũ khí xuống, tuyệt đối đừng gây ra thêm sai lầm nữa. Ta biết rồi. Tướng quân, thuộc hạ sẽ không phụ kỳ vọng. Tiêu công tử, ân nhân của cậu tới rồi, cậu cho ông ta vào trong được không? Chu Thúc Thúc. Chính Hạo, cậu muốn gặp ta? Chu Thúc Thúc, có chuyện này ta vẫn luôn muốn hỏi người. Ngày hôm đó người hẹn ta giờ tí ra Hấp Tinh Đình để chờ tử dân, nhưng mà người tới là Ngọc Nguyên, còn tử dân đâu? Hả? Nói vậy là hắn với tử dân muốn bỏ trốn, cũng do người sắp xếp. Chu Thúc Thúc. Người. Chính Hạo, cậu đừng giết thêm người nữa. Cậu đừng giết thêm người nữa. Ngọc Long, Ngọc Long, Ngọc Long, Ngọc Long. Trung quân, thuộc hạ bất tài, không thể bảo vệ được Long thiếu gia. Tiêu Chính Hạo, không lẽ nào ta đã thực sự nhìn lầm huynh sao? Ta... Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Dấu tay trên người của Tiêu công tử giống y hệt với dấu tay trên người của ba nạn nhân đã chết kia. Dạ đúng, đại nhân. Chỉ có một điểm khác biệt. Ba nạn nhân đã chết kia bị trúng chưởng trong lúc không kịp đề phòng, cho nên ngay lập tức mất mạng. Còn Tiêu công tử thì đã được đề phòng từ trước, nên bị thương nhẹ hơn, may mắn thoát khỏi cái chết. Lẽ nào hung thủ chính là Chu phó tướng Chu Tâm Kiều? Không phải vậy chứ. Chu phó tướng là một trung thần lương tướng như vậy, sao lại trở thành dâm tặc giết người? Hạ quan nói sao cũng không thể tin vào chuyện này. Lòng người khó đoán. Ai biết được bên trong bề ngoài trung thành dũng cảm của hắn ẩn dấu âm mưu quỷ kế như thế nào. Người đâu? Có. Mau tới Hàng Phủ bắt Chu Tâm Kiều đem về quy án. Dạ. Triển hộ vệ, cậu đây là... Bao đại nhân có lệnh bắt giữ nghi phạm Chu Tâm Kiều về quy án. Hả? Giờ ngọ ngày mai có thể xuất quân đánh. Chu Tâm Kiều. Công chính liêm minh.
Chu Tâm Kiều, có mặt tướng. Cù Ngọc Long có thù oán gì với ngươi mà ngươi lại ra tay giết chết cậu ta? Bẩm đại nhân, Cù Ngọc Long là do Tiêu Chính Hạo giết, không liên quan tới mặt tướng. Chuyện tới nước này, ngươi còn định ngụy biện, không chịu nhận tội. Người đâu? Có. Truyền nhân chứng Tiêu Chính Hạo. Dạ. Truyền Tiêu Chính Hạo. Bẩm đại nhân, nhân chứng đã tới. Thảo dân Tiêu Chính Hạo khấu kiến bao đại nhân. Tiêu Chính Hạo, Có thảo dân. cho bổn phủ thấy vết thương của cậu. Dạ. Công Tôn tiên sinh. Dạ. Vết thương của Tiêu Chính Hạo là do kim cương chưởng gây ra, đánh bằng tay trái. So với vết thương chí mạng trên người ba nạn nhân trước đó là do một người gây ra. Triển hộ vệ. Vào 15 năm trước, Chu Tâm Kiều từng bái sư làm môn hạ Thiên Sơn trưởng lão, tu tập kim cương chưởng, khổ luyện bằng tay trái trong suốt 5 năm. Tiêu Chính Hạo, Có thảo dân. ngươi cứ luôn miệng gọi Chu Tâm Kiều là ân nhân của ngươi. Thật ra Chu Tâm Kiều có ơn gì với ngươi? Bẩm đại nhân, Chu Tâm Kiều thường âm thầm giúp đỡ cho thảo dân và tử dân cô nương, tìm cơ hội để chúng thảo dân gặp gỡ với nhau. Vào đêm Ngọc Quyên cô nương bị sát hại, vào lúc giờ tí một khắc, thảo dân có mặt tại Hấp Tinh Đình, là do Chu Tâm Kiều truyền lời nói tử dân cô nương muốn cùng bỏ trốn. Ai mà ngờ người tới không phải là tử dân mà là Ngọc Quyên. Truyền nhân chứng Hàng Tử Dân. Truyền nhân chứng Hàng Tử Dân lên con đường. Dân nữ Hàng Tử Dân khấu kiến bao đại nhân. Hàng Tử Dân, Có dân nữ. vào đêm Ngọc Quyên cô nương bị sát hại, cô đang ở đâu? Có từng nhận được chỉ thị của Chu Tâm Kiều để tới Hấp Tinh Đình không? Vào đêm đó, dân nữ còn bị cha nhốt ở trong khuê phòng, vẫn luôn chờ Chu Tâm Kiều tới cứu dân nữ ra. Nhưng chờ suốt một đêm vẫn không thấy bóng dáng người đâu. Truyền nhân chứng Hàng Quy Diễn. Truyền nhân chứng Hàng Quy Diễn lên con đường. Mạc tướng Hàng Quy Diễn tham kiến bao đại nhân. Hàng tướng quân, tướng quân có nhớ chuyện xin hoàng thượng ban hôn hay không? Mạc tướng không dám quên. Chuyện này vì ngài không cam lòng, cho nên vẫn giữ bí mật không chịu cho lệnh ai biết. Nhưng mà có kẻ thứ ba nào biết không? Mạc tướng không muốn chuyện này lan truyền ra ngoài, cho nên chỉ nói với phó tướng Tâm Phúc là Chu Tâm Kiều thôi. Ngài còn nhớ ngày tháng chính xác không? Nhớ rất rõ ràng, 15 tháng này cũng chính là ngày cháu gái Ngọc Quyên chết thảm. Mời ba nhân chứng đứng qua một bên nghe phán án. Tạ Tạ ơn bao đại nhân. Chu Tâm Kiều, theo lời của nhân chứng, bổn phủ suy đoán từ trước tới nay ngươi tìm cách giúp đỡ hai đứa trẻ là giả, cố ý gây thù hận giữa hai nhà Tiêu Hàn là thật. Do đó, ngươi biết được tin hoàng thượng hạ chỉ ban hôn, ngươi mới đi trước một bước để gây án, hẹn Tiêu công tử tới Hấp Tinh Đình, nhưng lại không báo cho tử dân cô nương. Ngược lại, xúi dục Ngọc Quyên cô nương tới đó. Tiêu công tử từ chối lời tỏ tình của Ngọc Quyên cô nương, sau đó tranh cãi một phen rồi bỏ về nhà.
Vậy là ngươi đã tìm ra cơ hội. Tiêu công tử, chu thúc thúc, chu thúc thúc. Cô chịu khổ rồi. Chu thúc thúc. Nhưng sẽ không còn nữa đâu. Chu thúc thúc, Người ta cũng giống vậy thôi. Sau đó ngươi lợi dụng thần không biết quỷ không hay giá họa cho Tiêu công tử. Chu Tâm Kiều, ngươi đúng là súc sinh mặt người giả thú. Uổng công ta đối đãi với ngươi như vậy. Chu Tâm Kiều, bức mật hàm này được tìm thấy trên người nạn nhân Cù Ngọc Long. Chữ viết trên đó giống hệt với mật hàm tịch thu được từ trong tay của ngươi. Đều là do ngươi đích thân viết rồi gửi cho tổng binh của nước Liêu, cho quân Liêu biết ngày tháng và tuyến đường để mà tấn công. Chu Tâm Kiều, thông đồng nước Liêu diệt đại tống ta để cho ngươi có thể hưởng vinh hoa phú quý. Đây mới là âm mưu chân chính của ngươi. Phim được dịch Này, lồng tiếng tại bằng phim chứng TV. xác thực, ngươi còn gì để nói nữa không? Mạc tướng không còn gì để nói. Dưới đường nghe phán, Chu Tâm Kiều, ngươi cưỡng bức rồi sát hại Nhạn Nhi Ngọc Quyên, sau đó lại giết Cù Ngọc Long diệt khẩu, lại còn thông đồng với địch âm mưu phản quốc. Những gì đã làm, lòng người căm phẫn, trời đất khó tha. Bổn phủ chiếu theo luật Đại Tống xử ngươi tội chém đầu. Người đâu? Có. Hộ đầu trảm chờ lệnh. Dạ. Khai đao. Trảm. Chính Hạo. Đúng rồi, Chính Hạo trở về. Chính Hạo trở về rồi. Cha, mẹ, cha, Thiếu gia, Chính mẹ. Hạo, về rồi. Chính Hạo, Chính Hạo. Chính Mẹ. Hạo. Đa tạ ông trời. Chính Hạo. cha có khỏe không? Chính Hạo. Đúng là con rồi. Là Con đã trở về thật rồi. Con nói về rồi. Con sẽ không bao giờ rời khỏi cha nữa chứ. không đâu. Con sẽ không bao giờ rời xa cha mẹ nữa.